Chào mừng các bạn đến với World in a Word. Đây là chương trình học từ vựng tiếng Anh bằng video qua tin tức thời sự quốc tế. Từ chủ đề của bài học tuần này là Uncertainty. Uncertainty là danh từ, có nghĩa là tình trạng hay điều không chắc chắn, không rõ ràng, bất định. Nó xuất phát từ tính từ certain, nghĩa là chắc chắn. Certain có thể được sử dụng linh hoạt với nhiều cấu trúc câu, chẳng hạn như kết hợp với mệnh đề bắt đầu bằng that, với động từ nguyên thể có to, hoặc với giới từ of. Ai Cập đang đứng trước một tương lai bất định sau khi Tổng thống Mohamed Morsi bị quân đội lật đổ. Bạn hãy xem chính quyền lâm thời đã có những động thái gì để ổn định tình hình nhé. Egyptians are full of uncertainty about the future of their country following the military's ouster of President Mohamed Morsi last week. The interim leaders are moving quickly to try to restore some stability after weeks of demonstrations for and against Morsi. They have taken steps to amend the country's constitution and hold new parliamentary and presidential elections. Meanwhile, the military and Muslim Brotherhood continue to blame one another for clashes earlier this week in which more than 50 people died. Chính phủ lâm thời đã nhanh chóng tái lập ổn định, restore stability, thông qua những biện pháp như tu chính hiến pháp, amend the constitution, và tổ chức những cuộc bầu cử, hold elections, vào quốc hội và cho cả chức vụ tổng thống. Tuy nhiên, xung đột giữa các phe phái đã làm hơn 50 người thiệt mạng trong tuần qua. Trong khi đó, tại Canada, vẫn còn những điều chưa rõ ràng về vụ đoàn tàu chở dầu trật đường ray và phát nổ. In Canada, there is still plenty of uncertainty about the cause of a fiery train crash in the Quebec town of Lac-Mégantic. Canadian police are said to be considering criminal negligence as the reason for the derailment and subsequent explosion of an oil tanker. At least 15 people died in the accident, and another 35 are still missing. Investigators say an earlier fire on one of the train's locomotives is the focal point of their investigation. That fire was quickly extinguished by firefighters, but the chairman of the rail company, Ed Burkhart, has said the firefighters, in putting it out, released the brakes on the locomotive, causing the derailment and the explosion. Cảnh sát Canada cho biết họ đang xem xét tai nạn này là sự cẩu thả mang tính hình sự, criminal negligence, là nguyên nhân gây ra vụ tàu trật đường ray, derailment và phát nổ, khiến 15 người chết và 35 người vẫn còn mất tích. Chủ tịch công ty đường sắt quản lý đoàn tàu này đổ lỗi cho lính cứu hỏa là sau khi dập tắt lửa, extinguish, put out, thì lại nhả thắng tàu và gây nên tai nạn. Và cuối cùng, tương lai năng lượng của toàn cầu có thể rất sáng sủa nếu phương pháp sau đây của các nhà khoa học Australia được áp dụng rộng rãi. Discussions about the long-term availability of the world's energy supplies often end in great uncertainty, but scientists in Australia might be onto something that makes talk about oil reserves irrelevant. The answer to future energy needs, they say, is in the world's ocean. And so we've been able to make an artificial chlorophyll. Scientists at the University of Wollongong say they have found a new way to split seawater into hydrogen and oxygen and use those gases as fuel. And because the world's oceans present an almost unlimited source of hydrogen, that could go a long way towards solving the world's energy needs. Các nhà khoa học Australia vừa tìm ra cách tách, split, nước biển thành khí hydro và oxy và sử dụng chúng như nhiên liệu, fuel. Vì đại dương là nguồn vô tận, unlimited resource, cung cấp khí hydro, phương pháp này có thể tiến rất xa trong việc giải quyết nhu cầu năng lượng của thế giới. Trong bài học hôm nay, xin giới thiệu đến các bạn cách sử dụng một số tính từ đồng nghĩa với certain là sure, confident và convinced. Sure diễn đạt sự chắc chắn, không nghi ngờ gì về một điều sẽ xảy ra. Sure mang sắc thái kém trang trọng hơn certain nên rất thường được dùng trong văn nói. Ngoài ra, sure rất thường được dùng ở dạng câu phủ định và câu hỏi. Are you sure you don't want to go to the movies with us this Friday night? Confident là hoàn toàn chắc chắn về một điều gì đó,
sẽ xảy ra theo ý muốn hay dự liệu của bạn. Confidence mang sắc thái mạnh và dứt khoát hơn sure và thường được dùng trong những câu khẳng định. He is confident that he'll get the job because the employer seemed very impressed with his extensive experience in marketing. Convinced mang nghĩa hoàn toàn chắc chắn về một điều gì đó là đúng đắn và hợp lý, đặc biệt là khi có bằng chứng hoặc ai đó thuyết phục được bạn. After many days of court hearings, the public was convinced that the young woman is innocent. Đó là nội dung bài học hôm nay. Xin hẹn gặp lại bạn trong bài học lần tới.